mình là Mạnh Khanh và hiện mình đang là phi công của hãng Pacific Airlines. Sao hôm nay mình lại đổi câu mở bài là tại vì tuy là mình đã làm việc cho Pacific Airlines được hơn 1 năm rồi, từ khoảng tháng 3 năm ngoái. Cũng có đăng 1001 hình ảnh với hãng, nhưng mà cũng có một số anh chị em, bạn dì, bạn bè vẫn không biết mình đang làm việc cho công ty nào hết. Nên là hôm nay lên đồ ngồi lại tâm sự tiếp với 500 anh em nha. Lý do mà mình đổi hãng và không có theo cái dự định ban đầu của mình, và đầu tiên là để không ảnh hưởng đến một cá nhân, tổ chức nào hết, nên là mình xin phép được hình tượng hóa những cái tên quen thuộc bằng 5 màu sắc tiêu biểu nha. Màu cam, màu xanh dương, màu xanh lá, màu đỏ và màu vàng. Hy vọng là mọi người không nhầm lẫn giữa các màu đó với nhau nha. Tính đến giờ thì mình đã theo ngành này được hơn 3 năm rưỡi rồi, kể từ khi mình học trường Bay Việt. Thì trong suy nghĩ của mình chưa bao giờ mình nghĩ là mình sẽ theo cái hãng khác ngoài hãng màu xanh dương hết. Tại vì sao? Tại vì mình may mắn đi, gọi là một cái nhóm cuối cùng được hãng hỗ trợ cho việc học chuyển loại là type rating với live training, là không có đóng nữa. Nhưng bù lại thì khi vào hãng mình sẽ ký một cái hợp đồng nhiều năm, 2 chữ số với hãng. Với mình của hiện tại thì mình thấy cái hợp đồng nhiều năm đó, mấy năm không quan trọng, nhưng mà không biết là nhiều năm về sau thì mình cũng còn thấy cái số năm nó có quan trọng hay không. Vì nếu mà mọi người vi phạm hợp đồng mà đền hợp đồng thì cũng đền lên đến tiền tỷ á. Ok, tóm lại là với công ty Xanh Dương thì mình sẽ bỏ ra cái chi phí huấn luyện thấp nhất, rẻ nhất, và nghe của quốc gia nó cũng rất là gì và này nọ. Với lại chất lượng thì cũng chắc không phải bàn, chắc chắn là đạt chuẩn rồi. Tại sao lúc đó mình không nghĩ đến các công ty màu cam, màu đỏ, màu xanh lá? Thì cũng đơn giản thôi, màu đỏ và màu xanh lá trước nha. Thì đối với hai màu này thì mọi người sẽ tự đóng tiền chi phí huấn luyện từ A tới Z luôn. Nói dễ hiểu một chút là từ khi mọi người hoàn thành xong khóa huấn luyện cơ bản ở Mỹ, ở Úc, ở New Zealand hay là ở các trường bay châu Á, thì từ bước đó mọi người phải đóng thêm 100.000 USD plus nữa mới có thể hoàn thành quá trình huấn luyện kế tiếp. Một số tiền không hề nhỏ, và thậm chí nó còn nhiều hơn là số tiền mình bỏ ra huấn luyện ở trước đó nữa cơ. Nên là chắc chắn là loại ra khỏi mục tiêu của mình, tại vì không nằm trong khả năng tài chính của mình. Còn màu cam thì sao? Thật sự phải nói là lúc đó hình tượng màu xanh dương nó quá lớn trong lòng mình á, nên là những cái màu khác nó bị lu mờ hết đi. Như là mình không có còn thấy những gì khác xung quanh màu xanh dương, như là chỉ có một cái mục tiêu đó mà mình đang hướng đến thôi á, không có lăn tăn suy nghĩ về những cái sự lựa chọn khác bên ngoài. Và màu cam cũng có quy mô tương đối nhỏ hơn những màu khác ấy, nên là mình không có một tí thông tin gì về công ty luôn. Như mọi người biết là công ty càng nhỏ thì càng ít thông tin đó, nên là cũng nằm ngoài tầm ngắm của mình chứ không có một cái lý do gì đặc biệt hết. À, còn em mút màu vàng nữa, mọi người biết em mút màu vàng này không? Em mút màu vàng này thì cũng mới xuất hiện gần đây thôi, là lúc mình học là cũng chưa có xuất hiện em mút này. Và cho dù lúc mình học về đi nữa thì cũng không có cửa với em. Tại vì em mút này chỉ tuyển phi công có kinh nghiệm thôi, không có tuyển phi công cơ bản, nên là mình cũng bị loại. Mình bị loại nữa. Rồi điều gì tới thì cũng phải tới. Sau khi mình hoàn thành khóa huấn luyện ở Mỹ về thì mình cũng nắm được một số thông tin quan trọng là màu xanh dương hiện tại lúc đó đã ngừng tuyển được hơn 1 năm rồi. Mà mọi người nghĩ xem trong 1 năm đó thì có bao nhiêu bạn đã hoàn thành xong và về đang chờ được gọi tên phỏng vấn giống như mình. Cũng là vì dịch này nên là tất cả kế hoạch của mọi người không có được như ý định ban đầu. Và mình thì không thiếu gì ngoài tiền, nghĩa là có tất cả nhưng không có tiền ấy. Nên là mình cũng đã lập một kế hoạch làm full time blogger trong thời gian chờ đợi này luôn. Thì lúc đó là mình về Bay Việt mình trả nợ môn, tại vì mình còn nợ 1 môn ở Bay Việt nữa. Xong rồi mình ra Hà Nội mình thi cục, mình đổi bằng. Thì đúng cái lúc này mình mới biết thông tin là màu cam đang tuyển dụng các bạn ạ. Thấy mình cũng có thể chuẩn bị được một số cái giấy tờ hồ sơ hãng yêu cầu. Tại vì mỗi hãng là cái số lượng giấy tờ hồ sơ yêu cầu nó không hoàn toàn giống nhau 100%. Để xíu nữa có thời gian sau cái đoạn này thì mình sẽ nói sâu thêm với mọi người về vấn đề này nha. Xong rồi mình chuẩn bị xong hồ sơ thì mình nộp thôi. Xong rồi cũng đến lúc lên công ty kiểm tra hồ sơ rồi phỏng vấn mấy cái vòng này nọ kia. Rồi lên đường sang Singapore để huấn luyện tiếp như là mọi người cũng biết. Mình gọi đây là một sự may mắn đi, vì nếu mà lúc đó mình không quyết định đổi sang màu cam á, mà mình vẫn quyết định chờ màu xanh dương ấy, thì có lẽ đến hiện tại sau 1 năm kể từ ngày đó rồi, mình vẫn có thể là đang chờ tới lượt phỏng vấn, mới được gọi đi phỏng vấn.
thậm chí là còn chưa được gọi luôn. Nhưng mà thật ra thì cũng không có sao hết, tại vì mỗi người cũng có quyết định riêng của mình. Giống như là các bạn mình thì vẫn đang chờ màu xanh dương vậy đó, thì mỗi người thì cũng có những cái lý do riêng. Ví dụ như màu xanh dương thì mọi người có thể có cơ hội sau này sẽ được bay những loại máy bay lớn hơn, đi những nước xa hơn và nhiều lý do khác nữa. Và ưu điểm, nhược điểm của mỗi màu thì video này mình xin phép không bàn tới. Nhưng mà video khác thì mình cũng biết mình có bàn hay không, tại vì mình cũng không có bay tất cả các màu nên là cũng không có biết thật sự nội bộ như thế nào. Mình thì cũng chỉ biết bề nổi thôi và chìm cũng khó nói ra lắm, nên là không bàn tới nha. Với mình thì cái tiêu chí là chi phí huấn luyện thấp nè và được bay sớm là một cái điều tốt rồi. Mà mọi người cũng đừng có hỏi là chi phí huấn luyện của mình với hãng là bao nhiêu nha, tại vì đây cũng là một vấn đề bảo mật nên là mình cũng không có được tiết lộ, cho mọi người thông cảm nha. Còn của những hãng khác thì ở phía trước mình cũng có nói rồi nên là mình nhắc lại một xíu ha. Thì đây cũng chỉ là những con số tương đối thôi chứ không phải là con số tuyệt đối. Là mọi người cũng nghe tham khảo thôi nha. Thì với mình là Vietnam Airlines là không có đóng nữa, nên là gần như là con số 0. Còn màu quên, mình nói gì vậy? Màu xanh dương nha mọi người. Còn màu đỏ với màu xanh lá thì là đóng toàn bộ, thì là cộng thêm khoảng hơn 100.000 nữa, vừa tiền type rating và tiền live training. Cụ thể thì mọi người hãy hỏi anh em ở hãng đó thì con số nó sẽ chính xác hơn là mình ở hãng khác. Và đó là chuyện của quá khứ. Còn chuyện của hiện tại thì theo như mình biết, ở hiện tại cũng là một thông tin chưa được xác nhận, nhưng mà sương sương là không còn màu nào mà miễn một cái tiền gì đó nữa hết rồi. Bây giờ là gần như đóng toàn bộ ấy. Sau nhóm mình là màu xanh dương cũng không có còn bao cấp cho cái tiền huấn luyện đó nữa, nên là mọi người cũng đóng cái tiền đó. Còn con số đóng bao nhiêu thì mình cũng không chắc chắn, cũng khoảng 1 tỷ mấy. Mà nghe 1 tỷ mấy nó vẫn ít hơn là 100.000 cộng đúng không mọi người? Nói chung là mình không biết, để sau này mình biết mà mình được phép nói thì mình sẽ cập nhật cho mọi người cái thông tin này sau nha. Rồi bây giờ mình sẽ quay lại một chút cái vấn đề mà hồi nãy mình nói, mình sẽ đào sâu thêm các giấy tờ bằng cấp của các hãng nha, yêu cầu của các hãng. Thì nói như thế nào ta? Nói màu xanh dương trước đi. Cái này nó cũng khá là rườm rà dài dòng. Thì mọi người sẽ yêu cầu có bằng ATP là bằng lý thuyết nè, có 3 cái bằng cơ bản, xong sau đó sẽ đổi bằng cục, xong thêm 2 cái bằng nhỏ nhỏ bay Việt nữa là JetFam và MCC, xong rồi một cái plus add-on thêm là đi khóa quân sự 75 ngày ở Cam Ranh ấy, ở trường sĩ quan không quân. Ok, là 5 cái mà mọi người phải có để nộp đơn vào Vietnam Airlines, để nộp đơn vào hãng màu xanh dương. Ok, xong sau đó hãng sẽ huấn luyện cho mọi người. Quá trình kế tiếp là type rating, là chuyển loại nè, với lại live training. Những cái linh tinh ở ngoài như là chứng chỉ sức khỏe rồi kia thì chắc chắn là mọi người phải có rồi nha. Cái đó là không bàn đến, mình chỉ bàn đến những cái chính thôi. Rồi tới hãng màu cam thì mọi người cần cái gì? Mọi người cần cũng ATP, 3 bằng bay cơ bản, hết. Nghe cũng đơn giản ha. Xong sau đó hãng sẽ gửi mình đi các trung tâm huấn luyện chuyển loại, thì những trung tâm đó sẽ đảm nhận luôn cái phần bằng JOC là bằng JetFam, giống như là bay Việt ấy, là JOC và MCC và type rating. Và sau đó về lại hãng thì hãng sẽ nhận vai trò là huấn luyện mọi người trong cái line training. Tương đối là ít bằng cấp cần phải học trước khi nộp vào hãng hơn. Bây giờ sẽ tới xanh lá với màu đỏ, thì lúc trước là hai màu này tương đối giống nhau, còn bây giờ thì cũng đã có sự thay đổi khác nhau rồi. Thì mọi người cần phải học tất cả mọi thứ trước khi nộp vào hãng, học luôn những cái giống hãng khác như là ATP, 3 bằng bay cơ bản, đổi bằng cục, xong rồi MCC, JetFam, type rating là mọi người phải tự học trước. Mọi người có thể học ở trường BAA là ngay quận 9 nè, ở ngay Thủ Đức nè. Mọi người có thể qua Xuyên học, mọi người có thể học ở bất kỳ nơi nào có huấn luyện cái bằng đó. Mình nghĩ vậy. Mà nói chung là mọi người phải có được cái bằng type rating trước khi nộp đơn vào hãng. Ok, xong sau đó mọi người mới nộp hết những cái này vào hãng rồi mọi người đi phỏng vấn. Thì màu đỏ cũng đã có một cái trung tâm huấn luyện ở Thủ
Thủ Đức luôn. Nên là mọi người có thể nộp đơn vào hãng trước khi mà mọi người huấn luyện cái typewriting, là giống như màu cam với lại màu xanh dương ấy, là hãng sẽ lo cái phần typewriting của mọi người sau đó. Vẫn câu nói cũ là thông tin cụ thể xin mọi người hãy hỏi những anh chị em ở đúng màu đó nha. Mình chỉ có thông tin sơ bộ thôi. Tóm lại là mỗi màu sẽ khác nhau ở cái khoản bằng cấp, giấy tờ yêu cầu. Nghĩa là có hãng sẽ yêu cầu mọi người phải có cái huấn luyện chuyển loại trước khi vào hãng, hay là mọi người sẽ học huấn luyện chuyển loại sau khi vào hãng. Thì đó là từng yêu cầu của các hãng. Và lúc đó thì mình đủ hồ sơ cho màu cam, nhưng mình lại không đủ hồ sơ cho màu xanh dương. Tại vì sao? Tại vì mình chưa có đi quân sự, và mình cũng chưa có học cái khóa MCC và Jet Farm ở Bay Việt. Mà rất là may mắn là qua ngày hôm sau mình sẽ nộp học phí để học cái khóa MCC Jet Farm Bay Việt, khoảng 250 triệu ấy. Thì ngày hôm nay là mình đã có thông tin là có thể nộp đơn ở bên màu cam rồi, nên là mình đã dừng ngay cái việc học tiếp để mình bẻ cua sang một cung đường mới. Tiết kiệm cũng một khoản lớn đó chứ. 250 triệu là cũng hơn 10.000 rồi. Thì nếu mà cho dù là mọi người có học cái bằng đó ở Bay Việt rồi đi nữa, hay là mọi người đã từng học typewriting luôn rồi đi nữa, thì cứ vào hãng nào là hãng đó sẽ phụ trách cái phần đó lại. Nghĩa là mọi người học rồi thì mọi người cũng sẽ học lại thôi. Nên là không có phải là tiết kiệm được gì đâu. Nghĩa là không phải học trước thì sau này sẽ không học đâu, mà mọi người sẽ học lại hết. Mình cũng đã gặp một vài trường hợp như thế. Con số cũng không nhỏ đúng không? Mình cũng thấy không nhỏ mà, nhưng mà biết sao giờ. Cái giai đoạn của mình lựa chọn hãng á, thì nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố như vậy. Khác nhau ở vấn đề tài chính nè, nhưng mà bây giờ thì gần như bắt đầu giống nhau về tài chính lại rồi á, thì mọi người sẽ có một cái định hướng lựa chọn hãng khác nhau. Đó là sự lựa chọn của mình. Còn bắt đầu từ bây giờ rồi á, thì nó không có còn đúng để mọi người có thể lấy làm mẫu để làm theo được á. Nên bây giờ mọi người có thể lựa chọn hãng theo những cái tiêu chí của mọi người nha. Chỉ muốn chia sẻ câu chuyện của mình thôi. Tại vì câu hỏi này cũng đã rất nhiều bạn hỏi mình tại sao là không theo màu xanh mà theo màu cam ấy. Thì một góc nào đó thì bây giờ màu cam cũng là của màu xanh. Nên là công ty con mà, nên là mọi người có thể nhìn mình tuy không phải là màu xanh nhưng mà vẫn là màu xanh. Mình sẽ kể mọi người nghe một câu chuyện ngoài lề. Là khi đến với đại gia đình màu cam rồi á, thì mình mới thật sự thấy có vẻ là màu cam hợp với mình hơn là màu xanh đó mọi người. Không phải là vì mình làm màu cam mà bây giờ mình nói như vậy đâu, nhưng mình thật sự thấy như vậy. Tại sao như vậy thì mọi người hãy đón chờ video kế tiếp nha. Một chuyến đi team building cùng với gia đình màu cam. Yay! Tóm lại mình nghĩ là Âu cũng là một cái duyên để đến với hãng màu cam này. Everything happens for a reason á. Câu là mọi chuyện xảy ra đều có lý do của nó cả. Nên là mình cũng tin vào duyên số của mình, vào định mệnh của mình, và lý do mình có mặt ở đây ngày hôm nay. Chúc cho anh chị em phi công tiếp viên hay là bất kỳ vị trí nào trong ngành hàng không sẽ được vào một hãng mà mọi người thích nha. Phù hợp với mọi người nhất đi. Ok. Và mình cũng mong sẽ được gặp tất cả mọi người, dù là ở trên trời hay là ở dưới đất nữa. Cảm ơn mọi người thiệt là nhiều và hẹn gặp lại mọi người trong những video kế tiếp nha. Bye bye.